cầu linh điện nhiễm màu Phật tôn. Nhờ quay thần gia hộ cho con, bấy lâu nay lạc bên xa bờ, nay thức tình vì từ trước đến nay con đã gây ra biết bao nhiêu là nghiệp hoàng. Cũng chỉ vì hai chữ lợi danh mà con đã sanh tâm làm nhiều chuyện hư hèn. Nay con chợt tình ra thì đã tham sân si mà con không nghĩ đến điều tội phước gieo nghiệp quả chắc chồng có thể bằng nôn. Vì từ bấy lâu nay con chỉ lo tranh giành danh lợi rồi còn cái thế ủy quyền và già đạp nghĩa nhân. Nay con chợt tỉnh ra thì thấy mình đầy tội lỗi, vậy con xin vì trước cha lòng chúc con thành tâm thank you.
nguyện một lần trước ngôi Tam Bảo là con sẽ quyết tu hành và phổ độ nhân sanh. Và sẽ làm hết sức mình với những gì con đã có là để đồng đáp công ơn người là vị cha chúng. Và con sẽ cầu Bồ Tát Quan Âm luôn gia hộ con nhờ Đức Mẹ Hiền cứu nạn khổ cho ba gia. Con khẩn nguyện cho muôn loài điều tâm bùi đau quá chấp đầu sinh.